Hello, xin chào anh em. Hôm nay lại tiếp tục có cơ hội được trên tay một cái mẫu xe rất là phổ biến ở trong đô thị à, và không đâu xa, đó chính là mẫu xe Mazda 2 đến từ cái thương hiệu đến từ phía Nhật Bản ha. Thì trước khi mình đi vào cái phần đánh giá ngoại thất với nội thất của cái mẫu xe này thì mình sẽ nói sơ qua một chút về Mazda. Thì cái mẫu xe Mazda 2 là mẫu sedan dòng B, cùng phân khúc với nó là mẫu Hyundai Accent, và Kia thì có mẫu Soluto, Honda thì có mẫu City và Toyota thì có mẫu Vios. Đó là những cái mẫu xe mà cùng phân khúc với cái mẫu xe Mazda 2 trước mắt của các bạn đây. Thì mình nói thêm một chút về cái ngôn ngữ thiết kế của Mazda. Thì cái ngôn ngữ chủ đạo thiết kế của Mazda đó chính là ngôn ngữ thiết kế Kodo. Nôm na của ý nghĩa của Kodo có nghĩa là sự quyến rũ ở trong chuyển động. Thì với cái triết lý Kodo này nó được tích hợp nó nêu lên ba cái ý chính trong cái ngôn ngữ thiết kế của Mazda. Cái ý đầu tiên đó chính là cái vẻ đẹp của những cái khoảng không gian trống. Chính vì thế các bạn sẽ thấy là những cái mẫu xe Mazda 2, Mazda 3, Mazda 6 đa số trên xe nhìn cái kiểu dáng xe thì các bạn sẽ thấy những cái mặt phẳng rất là nhiều, từ nắp capo cho đến bên hông xe cho đến đuôi xe ha. Và cái ý thứ hai trong cái ngôn ngữ thiết kế Kodo của Mazda đó chính là sự giao thoa những cái đường nét uốn lượn, những cái đường cong. Chính vì thế các bạn sẽ thấy ở bên phần hông xe đó, các bạn thấy không, phần hông xe nè, những cái đường cong nó uốn lượn, nhìn rất là nôm na. Phương không thể dùng cái từ là nó đẹp được, mà Phương phải dùng cái từ là nó uyển chuyển. Những đó các bạn nhìn thấy không, cái đường cong của nó nè đó, khi mà bên hông xe các bạn sẽ thấy được những cái đường cong, nó rất là, phải nói là nó quyến rũ. Nhìn nó cái cách mà nhà thiết kế đã đưa ra ở trong cái định hình, trong cái thiết kế, trong cái ngôn ngữ thiết kế của họ, cái ngôn ngữ thiết kế Kodo của họ nó đã thể hiện rất rõ đó, những cái đường cong nhìn nó rất là quyến rũ và sexy đó. Và cái triết lý cuối cùng ở trong cái ngôn ngữ thiết kế Kodo của Mazda đó chính là sự giao thoa giữa ánh sáng và bóng tối. Thì có nghĩa là khi các bạn nhìn ở trên bất kỳ một cái mẫu xe của Mazda thì các bạn sẽ thấy được có một cái điểm nhấn ở ngoài sáng và cũng có một cái điểm nhấn ở trong tối. Đó chính là những cái nét đặc trưng của cái ngôn ngữ thiết kế Kodo, ngôn ngữ thiết kế chủ đạo của dòng Mazda ha các bạn. Rồi, đó là những cái điểm tin sơ qua của Phương về cái kiểu dáng cũng như cái ngôn ngữ thiết kế của Mazda. Và bây giờ Phương sẽ trở lại với cái mẫu xe trước mặt của các bạn đây, đó chính là mẫu xe Mazda 2 phiên bản Luxury đời 2020. Thì để nói thêm một chút về tất cả các phiên bản của Mazda thì ở nhà phân phối Thaco, tức là Trường Hải đó các bạn, luôn làm ra 3 phiên bản ha. Có tên chủ đạo, thường 3 phiên bản này các bạn cứ nhớ tên tiếng Anh của nó là 3 phiên bản chủ đạo đi. Phiên bản Deluxe, phiên bản Luxury và phiên bản Premium. Đó, nghĩa là bất kỳ những dòng xe nào nó thường cũng tập trung vào 3 phiên bản này: Deluxe, Luxury và Premium. Tuy nhiên với cái mẫu xe Mazda 2 á, nó có một cái phiên bản thấp hơn cái phiên bản Deluxe nữa, gọi là phiên bản AT. Có thể nói là cái phiên bản đó là phiên bản cùi nhất, bèo nhất các bạn. Mình cũng không nghĩ tự nhiên làm thêm phiên bản làm cái gì nữa. Giống như cái phiên bản nó làm ra để chạy dịch vụ đó các bạn, giống như những cái phiên bản của mẫu xe Vios
những cái phiên bản mẫu xe Vios thì nó có cái phiên bản Limit dành cho taxi đó. Thì đây là phiên bản Mazda 2 Luxury, có giá bán là 559 triệu. Khá cao ha. Nếu mà cái mẫu xe này mà lăn bánh á, thì nó sẽ ra với cái mức giá là tầm là 630 tới 650 đó. Với cái mức giá này thì các bạn sẽ rất có nhiều cái sự lựa chọn ở cùng các mẫu sedan phân khúc B của các hãng xe khác, chứ không phải riêng gì dòng Mazda 2 chứ không phải riêng gì model Mazda 2 của Mazda. Thì đó là những cái điểm mà Phương đưa đến cho các bạn về tất cả các phiên bản ha. Đối với Mazda 2 thì nó có tổng cộng là 4 phiên bản. Phiên bản thấp nhất là phiên bản AT, kế đến là phiên bản Deluxe, rồi Luxury, Premium. Phiên bản cao cấp nhất là phiên bản Premium, có giá bán là 599 triệu đó. Phiên bản Mazda 2 Mazda 2 phiên bản Premium có giá bán là 599 triệu. Còn Mazda 2 phiên bản Luxury có giá bán là 559 triệu, chênh lệch nhau tới 40 triệu nha các bạn. Thì cái chênh lệch 40 triệu đó thì nó chủ yếu nó tập trung vào những cái hiệu ứng, những cái chức năng an toàn của iAttition được phát triển bởi Mazda ha. Rồi. Và đó là những cái thông tin về cái mẫu xe Mazda 2 của hãng Mazda. Bây giờ mình sẽ đi sơ một vòng về phần ngoại thất trước ha. Thì ngay ở cái phần ngoại thất của xe thì Phương sẽ bắt đầu từ phần đầu xe. Phần đầu xe ở trên phiên bản Mazda 2 phiên bản 2020 được thiết kế khá là gọn gàng và tối giản. Vì sao Phương dùng từ gọn gàng và tối giản? Ở ngay phần đầu xe, mặt ca lăng là điểm nhấn mạ rôm được vuốt dài từ bên trái qua hẳn bên phải, và lưới tản nhiệt được làm thiết kế những cái dạng hình 3D đang chéo vào nhau. Logo Mazda được đặt ở trọng tâm ở giữa, và ở phần dưới các bạn sẽ có hai thanh mạ rôm như phần bumper dưới nè, ở hai bên, đối xứng hai bên đó. Không có trang bị đèn sương mù nha các bạn. Và cái phần bumper của Mazda nó làm liền mạch với nhau, có nghĩa là nguyên một khối nha các bạn, không phải gắn phần A rồi phần B, phần C đó. Như các bạn nhìn nè, như các bạn nhìn ngay chỗ ngay cái bộ đèn thì cái bộ bumper phía trước nè, nó liền mạch nguyên khối đó, đó, nguyên khối, nó không có tách ra một phần hai phần nhìn nó rối. Mà các bạn thấy rằng như cái thiết kế chủ đạo của họ là thiết kế Kodo, nên cái phần mà họ làm tôn vinh lên cái vẻ đẹp của khoảng trống là các bạn sẽ thấy rõ nhất ngay từ phần đầu xe. Cái phần bumper đó, các bạn thấy không, ngay chỗ này trống toát, không có đường nổi, đường vân, đường chìm gì hết á, mà cũng không trang bị đèn sương mù luôn, để một cái khoảng trống trơn tru uốn lượn đi theo cái mặt ca lăng mạ rôm thôi đó. Cái này là thanh mạ rôm nha các bạn, chứ không phải đèn daylight luôn nha đó. Lui ra xa nhìn không, các bạn thấy cực kỳ tối giản đó. Có thể nói là ở trên cái mẫu xe mà Mazda 2 phiên bản 2020 này thì có thể điểm nhấn đẹp nhất là cái thanh mặt ca lăng, làm khá đẹp. Và đèn các bạn được trang bị hệ thống đèn full led ha. Đèn cốt, đèn pha đều led đó. Tuy nhiên đèn xi nhan vẫn là đèn halogen. Bộ đèn này có chức năng canh chỉnh góc chiếu nha các bạn đó.
khá đẹp. Quân sẽ quay qua bên này, nhìn ở cái góc này, cái bộ đèn gì làm cũng gọn nữa. Bộ đèn là một góc chéo đó, nhìn từ trên xuống thì các bạn sẽ thấy nó là một góc chéo, nó không có ôm hay là nó body hay sao hết, góc chéo. Và cái nắp capo các bạn thấy không nè, đưa ra xa cho các bạn coi nè. Nắp capo thì các bạn nhìn ở hai bên nó là hai cái đường cong dập xuống, và để lại tiếp tục để một cái khoảng trắng phẳng, một cái khoảng trống phẳng ở trên nắp capo. Đó, khá đẹp. Và nói thêm một chút xíu nữa là đối với cái mẫu xe Mazda 2 á, nó chỉ được cái trang bị có 3 màu thôi nha các bạn. Màu trắng, màu đỏ và màu xanh. Cái màu xanh này á có tên là Eternal Blue, có nghĩa là màu xanh vĩnh cửu. Ở trong hình các bạn sẽ không hình dung được cái màu xanh này, nó chỉ là màu xanh bình thường thôi. Nhưng nếu mà các bạn được nhìn nó ở ngoài đời thật á, thì cái màu xanh này nó rất là hay. Tại vì khi ở ngoài nắng á, nó chuyển đổi giữa xanh với tím á, nhìn nó rất là sang đẹp. Như phía bây giờ đây, Phương đang thấy có một góc thì xanh, góc thì tím. Không biết là quay lên các bạn có thấy được hay không. Nhưng nếu mà các bạn mà lưu tâm tới cái mẫu xe này á, thì một phần gợi ý là các bạn hãy cố gắng thấy được, xin hay là tìm những showroom có sẵn cái màu này, xe này, để các bạn xem và các bạn sẽ hình dung thấy được cái độ đẹp của nó, để các bạn có thêm cái phần lựa chọn ngoài cái màu trắng và màu đỏ ha. Màu này có tên của theo xe là màu xanh vĩnh cửu. Rồi bây giờ Phương sẽ tiến sang phần hông xe ha các bạn. Phần hông xe thì các bạn sẽ được trang bị một cái bộ mâm có kích thước là 16 inch và lớp đi theo xe là 185/60. Đó. Do cái lớp nó dày á, nên nó cảm giác nhìn cái mâm nó nhỏ, nhưng thực chất mâm nó tới 16 inch nha các bạn. Và cái vành hoa, cái kiểu dáng của cái bộ mâm này nhìn nó cũng khá sang. Nó sang ở đây á, theo như Phương nhìn không phải là cái kiểu dáng nó sang, mà là cái màu, cái tông màu trên bộ mâm này nhìn nó hao hao, nó cái nét nó giống lê sệt. Một sự so sánh hơi khập khiễng ha. Rồi kế đến Phương sẽ cho các bạn nhìn cái bên hông xe một cách nó trọn vẹn nè. Đó, các bạn nhìn thấy không? Đây là phần thiết kế ở bên hông xe, và chủ đạo của nó vẫn là đường cong và mặt phẳng, và có những cái góc tối sáng. Nhìn cái xe nó rất là hài hòa, gọn gàng, đẹp, và nó nhìn nó có kiểu dáng, cái kiểu dáng của cái xe nó nhẹ nhàng đó các bạn. Nói nó mạnh thì cũng không hẳn nó mạnh, mà nói nó yếu nó cũng không hẳn nó yếu. Cái kiểu dáng nó nôm na là vậy. Rồi tay nắm cửa được thiết kế cùng tông màu sơn với xe ha. Thì với cái đặc sản, cái nét đặc trưng của Mazda là như vậy rồi các bạn. Thường những cái tay nắm cửa sẽ được làm cùng tông màu với màu xe hết. Đó, cho một cái nhìn nó trọn vẹn hết đối với cái màu sơn của xe. Và gương chiếu hậu các bạn sẽ có gập điện, chỉnh điện, có tích hợp đèn sinh nhan rẽ. Và ở trên cái bộ khung cửa thì họ sẽ không đưa vô những cái viền mạ rôm nữa, mà là cùng tông màu với màu sơn của xe luôn ha. Đó các bạn thấy nè, cái điệp Phương nói đây đó, cùng tông màu với màu sơn của xe luôn. Trên Mazda 3, Mazda 6 thì họ sẽ làm cái viền mạ rôm ha. Rồi sẽ tiến tới phần đuôi xe ha các bạn. Đây, phần đuôi xe. Phần đuôi xe thì lại nói chung cái phần đầu nó gọn bấy nhiêu thì cái phần đuôi xe nó cũng lại càng gọn thêm bấy nhiêu. Đó.
Cụm đèn hậu của Mazda 2 là cụm đèn bộ đèn halogen nha các bạn, không có full led nha. Ở trên phiên bản Mazda 2 Luxury thì các bạn sẽ có trang bị là camera lùi và 4 cảm biến lùi luôn. Đây. Ngay cái phần đuôi của xe này, các bạn nhìn ngay cái nắp cái cốp sau được thiết kế bo tròn rất đẹp. Như Phương nói, từ ngay chủ đạo cái triết lý thiết kế của Mazda là nó đã như vậy rồi, thì luôn luôn để những cái khoảng trống phẳng, nó ít những cái đường nét gân guốc, mà thay vào đó là những cái đường cong. Mà điển hình thấy rõ nhất là các bạn sẽ đứng ở bên hông xe nè, xéo một chút xíu, các bạn sẽ thấy những cái đường cong nó gợn xuống, rồi ngay ở cái phần đầu xe nó sẽ gợn lên, cảm giác như là sự chuyển động của một con báo gấm vậy đó các bạn. Trong cái ngôn ngữ thiết kế của Codo của Mazda nó là như vậy đó. Phần đuôi xe thì như Phương nói, ở phần đầu xe thì cái bumper của nó cũng là nguyên khối, thì cái phần đuôi xe của nó cũng nguyên khối luôn các bạn. Nó không có, đây các bạn nhìn thấy không, từ cái bumper sau nguyên khối luôn, nói ôm trọn vẹn xuống tới những cái phần bô luôn đó. Ở đây có một cái line nhựa, có những cái ô thiết kế 3D xen kẽ với nhau, cái kiểu hoa văn của nó. Và ở đây là hai đèn, hai cái phản quang và cái bộ đèn sau thiết kế khá là đối xứng hai bên. Và đây là camera lùi, logo được đặt ngay giữa ha. Tôi sẽ mở cốp lên ha. Cốp đây, Mazda 2 sẽ có một cái cốp lên tới 440 lít nha các bạn. Có thể nói là nó gần như ngang ngửa với Mazda 3. Mazda 3 là cái cốp của nó là 450 lít, thì Mazda 2 là 440 lít, chênh lệch nhau một chút xíu thôi. Và bây giờ tất cả những dòng xe Mazda khi các bạn mua mới thì đã được có cái miếng nhựa đi theo xe ha các bạn. Trước mặt của mình là mẫu xe Mazda 2, xe mới hoàn toàn. Và hôm nay rất là vinh dự khi mà được showroom Mazda Tân Sơn Nhất cho cơ hội được trên tay để làm bài đánh giá phần ngoại thất cũng như phần nội thất của mẫu xe này. Xin cảm ơn showroom. Nếu mà các bạn mê cái mẫu xe này cũng như mê cái màu xe này thì các bạn có thể ra showroom Mazda Tân Sơn Nhất để có thể liên hệ với các bạn sale để xin được chạy thử, đăng ký để chạy thử, hay là cũng như có được cơ hội nhìn tận mắt cái màu xe, cái màu xanh của Mazda 2 ha, màu xanh vĩnh cửu. Cái màu xanh này rất là hay, tôi thấy nó rất là hay. Quay lên clip thì không diễn tả được hết bằng lời cái độ độc của cái màu xanh này đến cho các bạn. Nếu mà các bạn quan tâm thì các bạn có thể ra showroom Mazda Tân Sơn Nhất để nhờ các bạn sale tư vấn cũng như hỗ trợ cho các bạn ha. Rồi, đó là tổng quan của phần đuôi xe. Liệt kê lại chút xíu cho các bạn biết ha. Phần đèn hậu là vẫn là cụm đèn halogen. Trên mẫu xe này, phiên bản này thì có tích hợp camera lùi cũng như 4 cảm biến lùi đó. Và cái phần bumper trước là một nguyên khối không có tách ra từng phần nào hết đó. Và được cách điệu ở có một cái line nhựa màu đen với hai cái phản quang hai bên, thiết kế rất là bo tròn đẹp. Thiết kế bo tròn đẹp, gọn gàng, nó không có nhìn nó không có chệch tông đi đâu được ha. Và đó là tổng quan phần ngoại thất của mẫu xe Mazda 2 phiên bản Luxury. Bây giờ mình sẽ tiến vào phần nội thất ha. Xin mời các bạn cùng đi theo mình ha.
Rồi bây giờ Phương xin mời các bạn cùng tham quan phần nội thất của mẫu xe Mazda 2 ha. Đây, mình sẽ nhìn sơ một vòng từ phía bên ghế phụ qua ghế tại ha. Đây các bạn nhìn nè, phần ghế phụ, cửa phụ, học lỗ làm mát, bộ màn hình, bộ điều khiển trung tâm, ghế. Ở trên phiên bản này các bạn sẽ là ghế da ha, có một phần da lộn. Và cái phần nội thất này đi theo cùng với tông màu xe, ở phần nội thất màu xanh ha các bạn. Ở phần nội thất của mẫu xe Mazda 2 á, thì sẽ có 3 màu: màu đen, màu nâu và màu xanh. Thì cái mẫu xe này thì mình đang trên tay là màu xanh phần ngoại thất luôn, thì trong nội thất cũng là màu xanh luôn, có thể nói là full xanh đó. Rồi đây là bộ vô lăng đó, khá đẹp. Rồi kế đến là ghế. Ở bên cửa sẽ có một phần da lộn rất là hoàn thiện, đẹp lắm, mát tay. Và phải nói là trong tất cả các hãng xe thì đối với Mazda nói riêng á, thì những cái dàn xe của họ thì cái phần nội thất á, thì có thể nói là cái độ hoàn thiện nội thất của Mazda rất là cao. Phương đánh giá rất cao. Từ những cái chi tiết nhựa nè, nhựa mềm, những cái vân nhựa, nếu nhìn từ xa thì mình cũng ngỡ nó như là giả da rồi đó. Đó, các bạn sẽ thấy những cái đường chỉ khâu rất đẹp, và những cái chi tiết giống như những cái thanh mở cửa nè được mạ rơm nè, đẹp đó. Rồi để mình vào ngồi đi ha, vào trong xe ngồi để dễ nói hơn. Ở Mazda 2 thì ở trong phần nội thất thì sẽ không có hộc làm mát ở phía sau cho băng ghế sau nha các bạn. Rồi điều chỉnh các nút bấm chỉnh máy lạnh cũng như là độ lạnh thì nó vẫn như cái kiểu dáng chỉnh cơ hồi xưa ha. Đây, có đẹp ở đây là các bạn sẽ thấy những cái tông màu xanh nó xuất hiện ở trong phần nội thất để cho nó hòa hợp với cái phần màu xanh của xe ở ngoài đó, rất đẹp. Đối với cái phiên bản luxury này á, thì các bạn sẽ được trang bị là 6 túi khí ha, với 6 loa giải trí, cần số trung tâm, thắng tay bằng cơ đó. Các bạn sẽ có một cái màn hình giải trí 7 inch. Rồi trở lại vấn đề mà để nói về cái độ hoàn thiện của phần nội thất của xe Mazda thì Phương đánh giá rất là cao. Các chi tiết làm rất là đẹp, từ những cái vết đường may hay là những cái chi tiết da được bọc ở những cái điểm khó, ví dụ như cái vô lăng nè, vô lăng bọc rất đẹp, cầm đã lắm đó. Đánh giá thì cùng là phân khúc sedan dòng B thì cái phần nội thất của Mazda 2 á, cảm giác là nó hơi nhỏ các bạn, khá nhỏ. Nếu so với cùng phân khúc chiếc City á hay là Vios á, thì cái độ rộng của hai cái mẫu xe kia nó trên hơn so với Mazda 2. Đó là cái mà Phương thấy. Khách quan mà nói thì nếu mà Mazda 2 á, dùng làm xe cá nhân á, thì ổn, tuyệt vời, mọi thứ nó đáp ứng được dành cho cá nhân là tuyệt. Nhưng nếu mà dành mà để dịch vụ á, thì hai cái mẫu xe Vios hay là City hay là Accent thì thấy nó sẽ có cái độ nhỉnh hơn đó. Nè, các bạn sẽ nhìn thấy những cái chi tiết da của Mazda, những cái đường may làm rất đẹp. Và trên cái phần ghế có một phần da lộn, cái màu xanh này
Màu xanh cùng tông màu với cái màu xanh của xe luôn đó các bạn. Và cái băng ghế sau á, ngồi á ổn thôi. Mặc dù là phân khúc B nhưng mà rõ ràng nó không có được cái độ rộng cũng như cái độ thoải mái so với những cái mẫu xe mà hồi nãy Phương đã liệt kê ha. Rồi trong phần nội thất thì vậy như vậy thôi, quay để cho các bạn dòm ngắm nghía ha. Đây. Nó không có, nó chỉ là cái hộc để đồ thôi chứ nó không có cái hộc làm mát ở phía sau. Tại vì diện tích của ở trong nội thất của nó cũng khá nhỏ. Rồi bây giờ Phương sẽ nói sơ qua một chút về những cái chức năng an toàn được hỗ trợ ở trên cái mẫu xe này ha. Thì xe này nó cũng tương đối có tất cả các đầy đủ những cái chức năng thông dụng tiêu biểu của dòng của phân khúc sedan dòng B. Thắng ABS ha, chống bó cứng phanh, rồi cân bằng điện tử, rồi hỗ trợ khởi hành ngang dốc, rồi phân bổ lực phanh tất tần tật. Mẫu xe này đã có nút Start Top Engine rồi nha các bạn. Và đây là chìa khóa. Chìa khóa thì có hỗ trợ khóa nè, mở cốp nè. Và cái chìa khóa tiêu biểu của hãng xe Mazda thường là nó như vậy ha các bạn, là chữ nhật. Đó, các bạn thấy không? Trên cái mặt đồng hồ của mẫu xe này ha, thì cơ bản thì sẽ có cái phần đồng hồ điện tử thể hiện những thông số của vòng tua máy nè, và đồng hồ chủ đạo ở giữa chính là đồng hồ tốc độ. Và phía bên này cho các bạn biết được cái nhiệt độ cũng như là xăng ha, quãng đường đi, cho những cái thông số nhìn nó rất là cơ bản. Và thắng tay là thắng cơ ha các bạn. Ghế cũng chỉnh cơ luôn. Và để coi cái vô lăng này chỉnh được mấy hướng. Vô lăng chỉnh được 4 hướng luôn nha các bạn. Vô lăng chỉnh được 4 hướng luôn, lên xuống và ra vô. Và các bạn sẽ có một cái màn hình giải trí trung tâm 7 inch khá ok. Rồi tổng quan của phần nội thất của xe Mazda 2 là như vậy ha. Bây giờ mình sẽ cho các bạn coi cái khối động cơ dưới nắp capo của nó. Để mình có một cái điểm này cần lưu ý đến cho các bạn. Ở bên ghế tài thì sẽ có nút gập gương chiếu hậu, chỉnh gương ở bên trái bên phải, có nút lóc với mở lóc, và có chỉnh kéo gương điện ha. Đây, auto ở trên ghế tài, còn cái kia là chỉnh tự động, chỉnh bằng tay. Thì ở mẫu xe Mazda 2 thì ở đây sẽ là nút mở nắp capo, ở đây là mở nút xăng ha các bạn. Mình luôn làm clip để chỉ cho các bạn những cái điểm cơ bản ha. Mở hai cái cần biết, đó là mở nắp capo với mở xăng. Bây giờ mình sẽ mở nắp capo nè. Mở rồi. Dưới nắp capo này là một cái khối động cơ Sky Arctic 1.5 lít cho công suất cực đại là 110 mã lực ha. Thì cái khối động cơ này á, nó chung với M3 nha các bạn. Tuy nhiên nó khác về cái hiệu sức mạnh ở trên từng mẫu xe. Đó. Về những cái cách mà gắn động cơ ở trong của Mazda ở trong dưới nắp capo thì Phương thấy nó rất là gọn gàng, có những cái khoảng trống đó như các bạn nhìn thấy nè, cục máy trung tâm đây ha. Thì các bạn nhìn thấy xung quanh nè, chi tiết có khoảng trống chứ không có gắn khích kình liền. Tuy nhiên có những khoảng trống đó các bạn nhìn nó vẫn thấy những cái liền mạch với nhau ha. Đó. Rồi, đó là phần động cơ dưới nắp capo. Mình chỉ đọc ra những thông số cơ bản thôi các bạn, chỉ cần biết nó là
dung tích của nó bao nhiêu, rồi sức mạnh của nó bao nhiêu là được rồi. Rồi, và đó chính là tổng quan cái phần đánh giá của mình về ngoại thất cũng như nội thất đối với cái mẫu xe Mazda 2 phiên bản Luxury. Hẹn gặp các bạn ở những cái mẫu xe kế tiếp ha. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.